Nếu phải chọn một phát minh thay đổi đời sống người châu Á một cách sâu sắc nhất nhưng lại ít được để ý nhất thì có lẽ đó là cái nồi cơm điện. Nó không ồn ào như máy bay, không hào nhoáng như điện thoại thông minh và cũng không mang dáng dấp của khoa học viễn tưởng. Nhưng mà cái nồi cơm điện nó đã lặng lẽ giải phóng hàng trăm triệu phụ nữ châu Á khỏi một công việc lặp đi lặp lại, nặng nhọc và căng thẳng suốt hàng nghìn năm. Đó là nấu cơm. Để hiểu vì sao một chiếc nồi tưởng như đơn giản lại là cứu tinh của các bà nội trợ mà cũng phải mất mấy chục năm mới hoàn thiện, ta phải quay về một thời rất xa, khi nấu cơm là một kỹ năng sinh tồn chứ không phải là chuyện bấm cái nút là xong. Ở châu Á, cơm không chỉ là thức ăn mà cơm là một nền văn minh. Nhật Bản, Trung Quốc, Việt Nam, Hàn Quốc, Triều Tiên, bữa ăn có thể đạm bạc nhưng cơm thì phải chín, phải thơm, phải dẻo và phải ngon. Một nồi cơm mà nấu hỏng thì cả nhà lấy cái gì mà ăn, người nấu chắc chắn là bị trách mắng, thậm chí bị đánh giá là không biết vun vén gia đình. Ở Nhật ngày xưa, nấu cơm không hề dễ dàng. Phụ nữ Nhật nấu cơm bằng bếp Kamado, đó là cái bếp củi kín, xây bằng đất hoặc gạch, đặt nồi lên rất nặng. Muốn có một nồi cơm ngon, người nấu phải dậy sớm vo gạo, nhóm lửa đúng cách, canh nước liên tục, điều chỉnh lửa bằng kinh nghiệm và không được rời bếp quá lâu. Nói chung nấu cơm lúc nào cũng phải ở trong bếp, còn có cái nồi cơm điện thì nó nhàn hẳn. Chỉ cần lửa to một chút thì là khê, lửa yếu thì sống, nước nhiều quá thì nhão, nước ít thì khô thì sượng. Ở Việt Nam chúng ta cũng biết rồi, ngày xưa nấu cơm như là trẻ con được dạy nấu cơm thì cũng rất là vất vả. Nấu cơm bằng bếp rơm, bếp củi, thậm chí còn khó hơn vì nhiệt độ rất khó kiểm soát. Mỗi ngày nấu 2-3 lần, cuộc sống của người phụ nữ ngày xưa lúc nào cũng xoay quanh cái bếp và cái nồi cơm. Năm 1923, trong bối cảnh Nhật Bản đang công nghiệp hóa mạnh mẽ, Mitsubishi nảy ra một ý tưởng, đó là tại sao không dùng điện để nấu cơm. Họ đã chế tạo một mẫu nồi đơn giản, thậm chí được quân đội Nhật mang ra chiến trường như nồi nấu đa năng. Nhưng thực tế thì phũ phàng hơn nhiều. Gạo thời chiến kém chất lượng, không có cơ chế kiểm soát nhiệt và cơm lúc sống, lúc nhão, lúc khê. Ý tưởng này đã nhanh chóng thất bại và bị xếp xó. Sau Thế chiến thứ hai, Nhật Bản tan hoang. Lúc này một kỹ sư trẻ có tên là Masaru Ibuka mở một tiệm sửa radio trong một cửa hàng bách hóa bị bom phá ở Tokyo. Ông cùng với Akio Morita lập nên công ty tiền thân của Sony sau này. Thực ra thì lúc đó những kỹ sư được trả lương bằng gạo quý hơn tiền và ai cũng lo nấu sao cho đỡ phí. Thế là từ câu chuyện thực tế ấy, Ibuka mới thử chế tạo nồi cơm điện. Nồi này có hình trụ bằng gỗ, đáy lót dây nhôm dẫn nhiệt. Nghe có vẻ cũng khá ổn nhưng kết quả là vẫn phải canh, cơm không đều và chất lượng thất thường. Ibuka mới chán nản. Tôi ngồi nhìn nồi cơm chẳng ra cơm suốt nhiều ngày. Ông bỏ cuộc và Sony cũng không theo đuổi cái ý tưởng nồi cơm điện này nữa. Lịch sử nồi cơm điện thực sự đã rẽ sang hướng khác vào năm 1950, không phải bởi những người thích nồi cơm điện mà là trên những đường làng và những khu dân cư khắp Nhật Bản. Khi đó Sogo Yamada, một nhân viên kinh doanh của Toshiba, ngày ngày đi chào hàng máy giặt, thứ mà ông tin chắc rằng sẽ là cứu tinh của các bà nội trợ thời hậu chiến. Trong mỗi lần bán hàng, Yamada thường hỏi một câu rất bình thường, đó là trong các việc nhà, việc nào khiến các bà mệt nhất? Ông gần như chắc chắn câu trả lời sẽ là giặt giũ bởi vì ông đang bán máy giặt. Đây là một công việc nặng nhọc, tốn sức và mất thời gian. Nhưng thực tế lại hoàn toàn khác. Ở Tokyo, Osaka hay thậm chí ở những thị trấn nhỏ xa trung tâm, câu trả lời lặp đi lặp lại một cách đáng ngạc nhiên, đó là việc nấu cơm 3 bữa mỗi ngày. Khoảnh khắc ấy thực sự khiến cho Yamada sững sờ. Ông nhận ra rằng máy giặt tuy tiện lợi nhưng chưa phải là thứ người phụ nữ Nhật Bản cần nhất lúc đó. Thứ họ thực sự khao khát là một chiếc nồi có thể nấu cơm mà không cần đứng canh, không cần đoán lửa, không cần phải hồi hộp lo cơm sống hay cơm khê. Chính từ câu trả lời giản dị ấy, ý tưởng về nồi cơm điện tự động thực sự mới bắt đầu hình thành. Dự án sau đó đã được Toshiba giao cho một kỹ sư có tên là Minami thực hiện. Nhưng Minami cũng sớm hiểu ra một điều rất quan trọng, kỹ thuật không đủ để nấu cơm ngon. Các phát minh trước đó đều thất bại không phải vì thiếu điện hay thiếu vật liệu, mà vì thiếu sự thấu hiểu với căn bếp nơi người đàn ông gần như là đứng ngoài. Thế nên ông cần một người phụ nữ vào cuộc. Vì vậy nên Minami đã làm một việc mà ít kỹ sư nam thời đó dám làm, đó là đưa dự án cho vợ của mình. Bà này thì tên là bà Fumiko. Bà Fumiko tất nhiên không có bằng kỹ sư, nhưng có thứ quý giá hơn rất nhiều, đó là hàng chục năm nấu cơm bằng bếp. Ngày này qua ngày khác để nuôi 6 người con. Bà biết chính xác lúc nào cơm chín tới, biết lúc nào mở nắp đúng, lúc nào chậm vài giây sẽ thành khê. Hai vợ chồng mới cùng nhau mổ xẻ vấn đề và đi đến một phát hiện then chốt. Tất cả các nồi cơm điện trước đó đều thua ở một điểm, đó là không biết điểm dừng. Đun nóng thì máy lúc nào cũng làm được, nhưng khi nước trong nồi đã cạn, nhiệt độ đã vọt lên rất nhanh, vượt quá 100 độ C, và đó là lúc cơm bắt đầu cháy. Vấn đề cốt lõi không nằm ở việc làm nóng, mà nằm ở thời điểm ngắt nhiệt, và cái nút bấm ở nồi cơm điện đã ra đời như vậy.
Từ phát hiện đó, Minami và Fumiko tạo ra một cơ chế cực kỳ đơn giản nhưng mang tính cách mạng, đó là công tắc nhiệt uốn cong. Hiểu đơn giản như thế này, khi nhiệt độ trong nồi vượt qua ngưỡng an toàn, miếng kim loại sẽ cong lại, tự động ngắt điện, không cần người trông, không cần kinh nghiệm bếp núc và cũng không cần canh bằng mắt hay là nghe tiếng sôi. Chính một cái chi tiết nhỏ bé ấy đã trở thành linh hồn của nồi cơm điện, chúng ta hay gọi là bật nút nồi cơm điện. Ai mà chẳng có lần nấu cơm nhưng mà quên bật nút nồi cơm điện. Nó biến việc nấu cơm từ một kỹ năng đòi hỏi kinh nghiệm trở thành một thao tác bấm nút, thứ mà bất kỳ ai, kể cả những người chưa từng vào bếp cũng có thể làm được. Năm 1956, Toshiba đã chính thức tung ra dòng nồi cơm điện tự động 2 lớp đầu tiên trên thị trường. Cấu tạo của nó rất thông minh, nồi trong để nấu cơm, nồi ngoài để giữ nhiệt, giúp cơm không bị nguội nhanh sau khi điện ngắt. Tuy nhiên, con đường đến thành công không hề dễ dàng. Ban đầu sản phẩm bị nghi ngờ đủ kiểu, giá thành cao khiến nhiều gia đình đắn đo. Một bộ phận xã hội còn cho rằng nồi cơm điện sẽ làm hư truyền thống của người phụ nữ Nhật Bản, vì họ tin rằng người vợ tốt phải tự canh bếp và chăm chút từng bữa ăn. Nhưng Toshiba đã tìm ra cách thuyết phục thị trường bằng chính hương vị. Họ quảng cáo rằng chiếc nồi này không chỉ nấu được cơm trắng mà còn làm được Takikomi Gohan, đó là món cơm trộn gia vị, nước tương và nguyên liệu, vốn rất khó nấu ngon nếu không có kinh nghiệm. Lời quảng cáo ấy đã đánh trúng vào tâm lý của người Nhật, ngon hơn, nhàn hơn mà vẫn giữ được cái chất trong bữa cơm gia đình. Kết quả đã vượt xa mọi dự đoán, chỉ trong một thời gian ngắn, Toshiba bán ra 200.000 chiếc nồi cơm điện mỗi tháng. Vài năm sau, quá nửa hộ gia đình Nhật Bản đã có nồi cơm điện, một tốc độ phổ cập hiếm thấy với bất kỳ một đồ gia dụng nào. Và cả ngành điện tử lúc này đã thức tỉnh. Thành công của Toshiba giống như một cú tát đối với toàn bộ ngành điện tử Nhật Bản. Bởi trước đó, Toshiba vốn được xem là một hãng chuyên làm máy móc công nghiệp, chứ không phải đồ gia dụng cho gia đình. Việc họ thắng lớn trong căn bếp khiến các đối thủ không thể ngồi yên. Ngay lập tức, Matsushita, tiền thân của Panasonic đã nhảy vào cuộc. Hãng này nhanh chóng cải tiến thiết kế, tạo ra nồi cơm điện một lớp, nhanh hơn, đơn giản hơn, rẻ hơn và tiết kiệm điện hơn so với mẫu 2 lớp của Toshiba. Cuộc đua nồi cơm điện từ đó chính thức bùng nổ, kéo theo hàng loạt những cải tiến liên tục trong nhiều thập kỷ sau. Từ một câu hỏi tưởng chừng rất nhỏ của người bán máy giặt, cả căn bếp Nhật Bản rồi cả căn bếp châu Á đã bước sang một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của nồi cơm điện. Và chiếc nồi cơm điện âm thầm nhưng bền bỉ đã trở thành biểu tượng cho một cuộc cách mạng không tiếng súng nhưng thay đổi đời sống của hàng trăm triệu hộ gia đình. Không chỉ là cái nồi bình thường, nồi cơm điện còn xóa bỏ những không gian bếp núc vốn ngày xưa rất khó chịu, đôi khi rất bẩn và rất nhiệt. Nhưng nó cũng xóa bỏ đi nỗi lo cơm bị hỏng, nó trả lại thời gian, sức lực và tinh thần cho người phụ nữ hoặc những người đàn ông vào bếp để nấu cơm. Từ Nhật Bản, nồi cơm điện lan ra Đông Á, Đông Nam Á rồi toàn thế giới. Ngày nay hầu như nhà nào cũng có một cái nồi cơm điện. Ta bấm nút nấu cơm mà không cần phải nghĩ gì cả. Nhưng phía sau nút bấm đó là hàng chục năm thất bại, là một người vợ nấu cơm suốt đời và một phát minh sinh ra từ sự thấu hiểu của người phụ nữ. Nhìn lại mới thấy nồi cơm điện là một phát minh vừa lâu vừa khó chứ không đơn giản. Ý tưởng nấu cơm bằng điện đã manh nha từ những năm 1920, nhưng phải 30 năm sau, người Nhật mới thực sự tạo ra một chiếc nồi có thể nấu cơm ngon, ổn định và tự động. Từ những thử nghiệm ban đầu của Mitsubishi rồi đến những thất bại liên tiếp của các kỹ sư trong và sau chiến tranh, ý tưởng ấy cứ lặp đi lặp lại trong suốt nhiều năm mà không thể đi đến đích. Điều đó cho thấy đây không phải là một phát minh lóe sáng mà là một quá trình mày mò rất dài và đầy va vấp. Sở dĩ một chiếc nồi cơm lại khó đến vậy vì nấu cơm không giống việc đun nước, chỉ cần sôi là xong. Cơm còn phải liên quan đến việc gạo hút nước như thế nào, cạn thì nhiệt độ ra làm sao. Nói cách khác, nồi cơm điện là một trong những phát minh vĩ đại nhất trong căn bếp của chúng ta. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.